Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Chu Á Huy đã dẫn Mục Vân đến chỗ Chu gia của hắn để cho bọn họ biết Mục Vân có thể giải độc trên người mình. Sau một hồi giải thích, Chu Vân Kiệt là nhị gia của Chu Á Huy cũng phải đồng ý và hứa xem Mục Vân là ân nhân nếu giải được độc tính. Lúc này, Mục Vân bằng sức mạnh của mình đã làm cho Chu Vân Kiệt từ một quái vật biến thành một ông lão. Thấy bộ dạng của mình lúc này, ông ta vô cùng chấn kinh. Sau hàng trăm năm thì cơ thể ấy cũng đã già đi. Nước mắt chảy xuống, Chu Vân Kiệt quỳ trước Mục Vân khóc không nói lên lời. Chỉ cần tiểu huynh đệ có thể loại trừ được độc tố trong cơ thể lão phu, dù có máu chảy đầy đầu ta cũng sẽ không tiếc. Thấy thế, Mục Vân bình tĩnh nói, đứng lên trước đi. Ta bây giờ cũng chưa có cách gì, chỉ đợi xem có đem các ngươi rời khỏi nơi này được không. Chu Á Huy nghe được mới lên tiếng, trên đỉnh núi này chỉ có một lối thông ra ngoài, nhưng chúng ta cũng khó mà vượt qua được, tất cả là do thủ đoạn của Huyền Không Sơn. Chỉ có cách giải trừ huyết độc, lúc đó mới có thể ra ngoài. Sở dĩ như vậy vì một khi có người rời khỏi di chỉ cổ long này thì kế hoạch sẽ bị bại lộ, Huyền Không Sơn sẽ không xong với 3.000 tiểu thế giới. Sau đó, Chu Vân Kiệt tiếp tục nói, chúng ta ở chỗ này đã được mấy ngàn năm, chờ đợi thêm mấy năm nữa cũng không sao. Mục Vân huynh đệ tiến vào đây để tìm bảo vật thì cứ tiếp tục tìm. Chỉ cần ngươi có thể rời khỏi đây, hãy đến Chu gia ta và báo tin, nhất định họ sẽ phối hợp và có cách. Lời nói vừa dứt, ông ta mới đưa cho Mục Vân một cái lệnh bài và nói, đây là lệnh bài thần của Chu gia ta, chỉ có các đệ tử và các trưởng lão mới có. Toàn bộ Chu gia không có quá 10 người được nắm giữ, Huy Nhi và ta chính là một trong số đó. Hơn nữa, lệnh bài này có giá trị cao quý, ai nhìn thấy nó như nhìn thấy tộc trưởng. Nếu chúng ta không còn, thì lệnh bài cũng sẽ tự bảo. Ngươi hãy mang theo nó ra khỏi di chỉ cổ long sẽ tìm được tộc trưởng, ông ấy nhất định sẽ tin tưởng ngươi. Lời nói vừa dứt, Chu Vân Kiện đưa lệnh bài cho Mục Vân cầm và hắn liền nói, đã như vậy, ta xin phép rời đi, hẹn sau này gặp lại các vị. Nhìn theo bóng Mục Vân rời đi, Chu Á Huy trong lòng vẫn hơi kinh ngạc và nói, Nhi gia, thật sự cho hắn lệnh bài của Chu gia sao? Thấy thế, Chu Vân Kiệt khẽ thở dài, hiện tại tộc trưởng chỉ có thể tin tưởng người này, không còn cách nào khác. Không biết lần này các đệ tử của Chu gia có tiến vào di chỉ cổ long hay không, ta mong họ không gặp bất kỳ tai nạn nào. Tuy nhiên Mục Vân sẽ không đến Chu gia ngay chỉ với vài câu nói của ông ta. Trên đường, Mục Vân cũng nói, chờ ta trị khỏi bệnh cho các ngươi, ta sẽ cấy huyết độc của mình vào trong máu các ngươi. Nếu như dám đối phó với ta, thì sẽ không xong đâu. Lời nói vừa dứt, Mục Vân tiếp tục bay tới phía trước. Lúc này, hắn ngẩng đầu lên nhìn thấy những tia sáng đỏ rực bao trùm bầu trời, trông thật đáng sợ. Sau đó, Mục Vân mới cầm Tiềm Long kiếm trong tay và một nhát chém tới. Chỉ là thế lực kia quá kinh khủng, nó kéo lấy thân thể hắn chìm xuống. Cú sốc đó khiến Mục Vân lại tung ra đòn kiếm thứ hai, nhưng nó lại khiến anh bay lên cao hàng chục mét. Đến đây là hết tập 337 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.